Đây là buổi phát thanh hướng dẫn học tiếng nước ngoài. Chương trình hướng dẫn học tiếng Pháp. Chào các bạn đã đến với chương trình dạy tiếng Pháp trên Đài Tiếng Nói Việt Nam. Hôm nay chúng ta học bài số 4 trong chương trình có tên rèn luyện kỹ năng nghe hiểu. Bài học được trích đoạn từ France 24. Bonjour, bienvenue à l'entraînement à la compréhension orale avec la radio vietnamienne. Vous allez écouter un texte extrait de France 24. Bây giờ chúng ta bắt đầu với phần giới thiệu từ vựng cần thiết. Consommation d'alcool, Tiêu thụ rượu cồn, nouvelle législation, luật mới, génération saine, một thế hệ lành mạnh, emballage, bao bì đóng gói, discours alarmiste. diễn văn có tính báo động. Các bạn thân mến, trong bài còn có một số cấu trúc đặc biệt sau. Restreint la consommation. Trong câu, Le Parlement turc a restreint la consommation d'alcool. Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ đã hạn chế sự tiêu thụ rượu. Mettre au point. Trong câu, Le chef de gouvernement a mis au point une série de mesures anti-alcool. lãnh đạo chính phủ đã hoàn thiện một loạt các biện pháp chống tiêu thụ rượu. Protéger quelqu'un. Trong câu, Il faut protéger la jeunesse de la nation des mauvaises habitudes. cần bảo vệ thanh niên của quốc gia khỏi những thói xấu. Écoutez maintenant le texte pour faire les QCM. Bây giờ, mời các bạn nghe toàn bộ bài khóa. Le Parlement turc a une nouvelle fois restreint la consommation d'alcool en interdisant la vente de boissons alcoolisées entre 22h et 6h. De nouvelles mesures destinées à former une génération saine selon le Premier ministre Erdogan. Depuis 2002, le chef du gouvernement a mis au point une série de mesures anti-alcool, taxant notamment à plus de 100% les boissons mises en cause. De telles législations existent partout dans le monde, s'est-il justifié à la suite du renforcement de la loi. Il faut protéger la jeunesse de la nation des mauvaises habitudes. Une enquête menée par l'Institut national Turkstat a révélé que 85% des habitants du pays ne buvaient pas d'alcool. Une étude qui vient de contrecarrer le discours alarmiste du gouvernement. Écoutez pour faire maintenant le premier QCM. Bây giờ, chúng ta nghe và trả lời câu hỏi trắc nghiệm thứ nhất. Quel est le thème de l'émission? Chủ đề của bài khóa là gì? A. La consommation d'énergie. B. La nouvelle génération. C. La pollution mondiale. D. La politique anti-alcool. Câu trả lời đúng là La réponse correcte est la réponse D. La politique anti-alcool. D. Chính sách chống rượu cồn. Đáp án này đúng vì trong bài có các từ và ý phát triển chủ đề liên quan đến chống rượu cồn như Restreint la consommation d'alcool, interdisant la vente de boissons alcoolisées, mesures anti-alcool. Écoutez maintenant la deuxième question. Quel est le pays concerné? nước nào có liên quan. A. L'Allemagne. B. La Mongolie. C. L'Italie. D. La Turquie. Câu trả lời đúng là La réponse correcte, c'est la réponse D. La Turquie. D. Thổ Nhĩ Kỳ. Ta chọn câu trả lời này vì ngay từ đầu đã có xác định chủ thể ở Thổ Nhĩ Kỳ là Le Parlement turc. Vous allez maintenant écouter chaque partie du texte pour une meilleure compréhension. Bây giờ chúng ta nghe từng đoạn của bài khóa và trả lời các câu hỏi.
Le Parlement turc a une nouvelle fois restreint la consommation d'alcool en interdisant la vente de boissons alcoolisées entre 22h et 6h. De nouvelles mesures destinées à former une génération saine selon le Premier ministre Erdogan. Écoutez et faites le premier QCM. Comment le Parlement turc a-t-il lutté contre l'alcool? Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ đã chống lại rượu cồn như thế nào? A. On interdit la consommation des boissons alcoolisées. B. On restreint la consommation d'alcool. C. On interdit la vente d'alcool. D. On vend des boissons après 22h. Câu trả lời đúng là La réponse correcte est la réponse B. On restreint la consommation d'alcool. B. Người ta hạn chế tiêu thụ rượu cồn. Ta chọn đáp án này vì trong bài có câu Le Parlement turc a une nouvelle fois restreint la consommation d'alcool. Câu hỏi thứ hai. Écoutez et faites le deuxième QCM. Quel est le but du Parlement? Mục đích của Quốc hội là gì? A. Limiter la consommation. B. Restreindre la consommation. C. Former une génération saine. D. Former une nouvelle génération. Câu trả lời đúng là La réponse correcte est la réponse C. Former une génération saine. C. Tạo nên một thế hệ lành mạnh. Đáp án này đúng vì trong bài có câu De nouvelles mesures destinées à former une génération saine. Bây giờ mời các bạn nghe phần thứ hai của bài khóa. Écoutez maintenant la deuxième partie du texte. Depuis 2002, le chef du gouvernement a mis au point une série de mesures anti-alcool, taxant notamment à plus de 100% les boissons mises en cause. De telles législations existent partout dans le monde, s'est-il justifié à la suite de renforcement de la loi. Il faut protéger la jeunesse de la nation des mauvaises habitudes. Câu thứ nhất. Écoutez le premier QCM. Qu'est-ce que le chef du gouvernement a fait? Người đứng đầu chính phủ đã làm gì? A. Il n'a rien fait depuis 2002. B. Il a pris plusieurs mesures. C. Il a taxé à plus de 100% les boissons alcoolisées. D. Il a interdit des boissons. Đáp án đúng là La réponse correcte est la réponse C. Il a taxé à plus de 100% des boissons alcoolisées. C. Đã áp thuế suất 100% với rượu cồn. Ta chọn đáp án này vì trong bài có câu Une série de mesures anti-alcool taxant notamment à plus de 100% les boissons mises en cause. Câu hỏi thứ hai. Écoutez et faites le deuxième QCM. Est-ce que les mesures du gouvernement sont anormales? Chính sách của chính phủ có khác lạ không? A. Oui, elles sont anormales. B. Oui, elles ne sont pas efficaces. C. Non, elles sont bien connues dans le monde. D. Non, elles existent en Turquie. Đáp án đúng là La réponse correcte est la réponse C. Non, elles sont bien connues dans le monde. C. Không. Các biện pháp này được biết đến nhiều trên thế giới. Ta chọn đáp án này vì trong bài có câu De telles législations existent partout dans le monde. Chúng ta nghe phần tiếp theo của bài khóa. Écoutez maintenant la troisième partie du texte. Une enquête menée par l'Institut national Turcsat a révélé que 85% des habitants du pays ne buvaient pas d'alcool. Une étude qui vient de contrecarrer le discours alarmiste du gouvernement. Câu hỏi thứ nhất. Écoutez et faites le premier QCM. Est-ce qu'il y a trop de buveurs d'alcool en Turquie? Ở Thổ Nhĩ Kỳ có quá nhiều người uống rượu có phải không? A. Non, les Turcs ne boivent pas d'alcool. B. Non, 85% des Turcs ne boivent pas d'alcool. C. Oui, 85% des Turcs boivent de l'alcool. D. Oui, tous les Turcs boivent de l'alcool. Câu trả lời đúng là La réponse correcte est la réponse B. Non, 85% des Turcs ne boivent pas d'alcool.
B. Không, 85% người Thổ Nhĩ Kỳ không uống rượu. Ta chọn đáp án này vì trong bài có câu Une enquête menée par l'Institut national Turkstat a révélé que 85% des habitants du pays ne buvaient pas d'alcool. Các bạn trả lời câu hỏi tiếp theo. Écoutez et faites le deuxième QCM. Est-ce que le discours alarmiste du gouvernement est bien justifié? Cảnh báo của chính phủ có được minh chứng rõ ràng không? A. Oui, il y a des statistiques. B. Non, les enquêtes disent le contraire. C. Oui, tout le monde est d'accord. D. Non, personne n'est d'accord. Câu trả lời đúng là La réponse correcte, c'est la réponse B. Non, les enquêtes disent le contraire. B. Không, các cuộc điều tra đã chứng minh ngược lại. Ta chọn đáp án này vì trong bài có câu Une étude qui vient contrecarrer le discours alarmiste du gouvernement. Các bạn thân mến, các bạn vừa trả lời những câu hỏi trắc nghiệm về một bài nghe hiểu có chủ đề Chính sách chống rượu cồn. Trước khi kết thúc bài học, các bạn nghe lại bài khóa một lần nữa. Vous venez de répondre au QCM sur la législation de l'alcool en Turquie. Avant de nous dire au revoir, écoutez encore une fois le texte pour une meilleure compréhension. Le Parlement turc a une nouvelle fois restreint la consommation d'alcool en interdisant la vente de boissons alcoolisées entre 22h et 6h. De nouvelles mesures destinées à former une génération saine selon le Premier ministre Erdogan. Depuis 2002, le chef du gouvernement a mis au point une série de mesures anti-alcool, taxant notamment à plus de 100% les boissons mises en cause. De telles législations existent partout dans le monde, s'est-il justifié à la suite du renforcement de la loi. Il faut protéger la jeunesse de la nation des mauvaises habitudes. Une enquête menée par l'Institut national Turkstat a révélé que 85% des habitants du pays ne buvaient pas d'alcool. Une étude qui vient de contrecarrer le discours alarmiste du gouvernement. Các bạn thân mến, bài học ngày hôm nay kết thúc tại đây. Thân ái chào các bạn và hẹn gặp lại trong buổi học tiếng Pháp lần sau của Đài Tiếng Nói Việt Nam. Au revoir et à bientôt. Không cần đĩa CD, không cần giáo viên bên cạnh, các bạn vẫn có thể luyện, nghe, nói, đọc, viết các thứ tiếng Anh, Pháp, Trung Quốc, Nhật Bản bằng cách truy cập địa chỉ vov.vn hoặc radiovietnam.vn, chọn VOV2.